Cơ khí dân dụng thì đầu tư ngay cho em cái con máy cắt laser CNC này nhá. Con máy này nó có thể cắt được các hình dạng ống tròn, vuông, chữ nhật đều được anh em nhé. Đấy thì trên những cái ống hộp này anh em có thể đục lỗ, cắt ngàm, cắt xéo, rồi bẻ góc, rồi là cắt bo đầu đều được hết anh em nhé. Đấy, anh em làm mà gia công cơ khí mà hàng nội thất rồi đầu tư những con máy này thì giá thì nó cũng rất là hợp lý. Đó, và hiệu quả rất là cao anh em nhé. Anh em nào mà có cái dự định mà đầu tư những con máy này thì cứ liên hệ với em Dũng nhé. Em sẽ hỗ trợ tư vấn cho anh em cái dòng con máy kinh tế nhất, phù hợp với chi phí đầu tư và cái nhu cầu của anh em nhất. Rồi, cảm ơn anh em.